Xin chào các bạn. Bạn có biết 90% người đăng ký tài khoản Forex lần đầu đều mắc lỗi và hậu quả là không xác minh được, rút tiền chậm, thậm chí bị khóa tài khoản. Trong video này tôi sẽ hướng dẫn bạn đăng ký tài khoản XNET chuẩn 100% và hướng dẫn bạn cách xác minh danh tính để tiền về trong 5 phút. Video sẽ không chỉ hướng dẫn bạn cách bấm nút mà sẽ trao cho bạn tấm bản đồ để mở tài khoản XNET an toàn tuyệt đối, tránh tình trạng bị sàn giam tiền vì lỗi xác minh danh tính. Tôi sẽ hướng dẫn bạn thao tác 100% trên chiếc điện thoại của mình, nhanh gọn, mượt mà và đảm bảo xác minh danh tính một phát ăn ngay để không bao giờ gặp lỗi rút tiền sau này. Bạn hãy nhớ theo dõi đến hết video nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Để có thể đăng ký tài khoản một cách thuận lợi thì bạn sẽ cần phải chuẩn bị một số những cái thông tin cũng như là giấy tờ phục vụ cho việc đăng ký đó. Và đây sẽ là những cái vật bất ly thân trước khi bạn chạm vào nút đăng ký. Thứ nhất đó là một cái địa chỉ email. Bạn tuyệt đối không nên dùng địa chỉ email của công ty trừ khi bạn mở tài khoản cho tổ chức. Tuy nhiên ở đây đa phần chúng ta mở tài khoản cho các cá nhân cho nên là chúng ta sẽ dùng email cá nhân thôi ạ. Thứ hai là các bạn sẽ cần phải sử dụng một cái số điện thoại chính chủ. Bạn tuyệt đối không được dùng số điện thoại rác, bởi lẽ số điện thoại chính chủ này cùng với địa chỉ email sẽ là những thông tin rất là quan trọng. Nó sẽ là chìa khóa để khôi phục tài khoản trong trường hợp tài khoản gặp phải một cái vấn đề nào đó. Và cái thứ ba mà các bạn sẽ cần đó là một cái giấy tờ phục vụ cho việc xác minh tài khoản. Giấy tờ đó thì nó có thể là căn cước công dân, chứng minh nhân dân, hộ chiếu, bằng lái xe hoặc là giấy phép cư trú. Các cái giấy tờ này nó cần phải khả dụng, tức là giấy tờ còn hạn sử dụng. Và để thuận tiện cho cái bước xác minh ấy thì các bạn hãy lấy điện thoại và chụp ảnh các cái giấy tờ này. Quá trình chụp ảnh thì các bạn cần phải lưu ý đó là chúng ta cần phải chụp để sao cho nhìn rõ được 4 góc của giấy tờ. Thông tin trên giấy tờ nó phải là rõ ràng, chất lượng ảnh tốt, có thể đọc rõ các thông tin ở trên ảnh. Bạn cũng hoàn toàn có thể scan để chuyển nó thành một cái file PDF. Tuy nhiên ở đấy thì đa phần mọi người đều sử dụng cái dạng ảnh, cho nên là các bạn cũng có thể để dạng ảnh cũng được. Tiến hành mở tài khoản ở trên sàn XNET ấy, thì các bạn đến giao diện mở tài khoản ở trên sàn như thế này. Để đến được cái phần này thì cách nhanh nhất là các bạn có thể bấm vào cái đường link mở tài khoản trên sàn XNET mà tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc là trong phần mô tả của video này. Bạn kéo xuống bên dưới video thì sẽ tìm đến cái đường link này thôi ạ. Sau khi các bạn bấm vào đó thì nó sẽ chuyển các bạn đến cái giao diện mở tài khoản. Việc mở tài khoản này thì các bạn tiến hành trên máy tính cũng được. Tuy nhiên tôi khuyên là các bạn nên mở trên điện thoại. Bởi vì mở trên điện thoại thì nó sẽ rất là tiện. Ví dụ có một cái giấy tờ nào đó các bạn thiếu, các bạn chưa chụp ảnh thì các bạn có thể sử dụng điện thoại để chụp ảnh luôn. Trong mục mở tài khoản này thì đầu tiên các bạn chọn quốc gia, khu vực cư trú. Các bạn nhập vào đây chữ Việt thì nó sẽ hiện ra gợi ý là Việt Nam như thế này. Các bạn bấm chọn giúp tôi vào đó. Tiếp theo các bạn nhập giúp tôi địa chỉ email của các bạn vào. Và lưu ý chúng ta sẽ dùng một cái địa chỉ email mà trước đó chúng ta chưa từng mở tài khoản ở trên sàn XNET. Tiếp theo các bạn đặt giúp tôi mật khẩu cho tài khoản. Cái phần mật khẩu này thì các bạn rất là lưu ý nhé. Nó cần phải có từ 8 cho đến 15 ký tự. Có ít nhất một ký tự chữ Hoa, một chữ thường, có ít nhất một số và có ít nhất một ký tự đặc biệt. Và khi các bạn đặt một cái mật khẩu nó thỏa mãn yêu cầu của sàn thì các cái yêu cầu này nó sẽ có cái tích V ở phía bên trái như vậy. Và lúc này thì sàn nó mới chấp nhận mật khẩu của các bạn. Thế còn không là nó sẽ yêu cầu các bạn đặt lại đấy ạ. Cái phần mã đối tác này nó ghi ở đây là không bắt buộc. Tuy nhiên để thuận tiện tối đa trong quá trình hỗ trợ các vấn đề trong giao dịch, nếu bạn là người Việt Nam thì mục mã đối tác bạn điền giúp tôi mã ZMZ. Lưu ý là cái mã đối tác này viết thường, không viết hoa. Khi đó thì bạn sẽ được nhân viên người Việt hỗ trợ mỗi khi bạn liên hệ. Cái phần tuyên bố và xác nhận rằng mình không phải là công dân Hoa Kỳ phục vụ cho mục đích tính thuế thì các bạn vẫn tích như vậy. Điền các trường thông tin xong các bạn bấm chọn vào đăng ký. Chuyển sang như thế này có nghĩa là các bạn đã mở được tài khoản ở trên sàn XNET rồi đấy ạ. Tuy nhiên để có thể nạp tiền vào và sau này thực hiện cái thao tác rút tiền ấy thì các bạn sẽ cần phải thực hiện những cái thao tác xác minh tài khoản. Các bạn bấm chọn giúp tôi vào cái chữ hoàn thành ở phía trên này. Bước tiếp theo đây chúng ta sẽ thực hiện các thao tác xác minh. Các bạn bấm chọn giúp tôi vào bắt đầu ngay. Quá trình xác minh này, trước tiên chúng ta sẽ xác minh địa chỉ email. Như thế này có nghĩa là sàn đã gửi về địa chỉ email của các bạn một cái mã xác minh rồi đấy ạ. Các bạn sẽ vào cái địa chỉ email đó và nhập cái mã xác minh vào trong cái phần này. Và thì ở đây tôi đã nhận được cái địa chỉ email mà sàn đã gửi cho tôi rồi. Tôi nhập cái mã xác minh vào trong cái mục này ạ. Vâng, như vậy là địa chỉ email của tôi đã được xác minh. Bước tiếp theo tôi sẽ xác nhận số điện thoại. Vào mục này thì tôi sẽ nhập cái số điện thoại mà tôi hay sử dụng vào. Như phần đầu video cũng đã có nói, bạn tuyệt đối không được dùng số điện thoại rác, bởi lẽ số điện thoại chính chủ này cùng với địa chỉ email sẽ là những thông tin rất là quan trọng. Nó sẽ liên quan đến cái việc các bạn thực hiện cái thao tác rút tiền, cũng như là cái thao tác lấy lại tài khoản trong trường hợp tài khoản của các bạn gặp phải một cái trục trặc nào đó. Đó thì ở đây mã quốc gia nó đã chọn sẵn cho tôi là Việt Nam rồi. Nhập số điện thoại xong tôi bấm chọn vào tiếp tục.
Khi này thì sàn sẽ gửi về số điện thoại của các bạn một cái mã xác minh. Trong trường hợp các bạn chưa nhận được cái mã xác minh đó thì các bạn bấm chọn vào tôi vẫn chưa nhận được mã ở mục phía dưới đây ạ. Đây ạ, các bạn có thể thấy sàn đã gửi cho tôi một cái mã thông qua Zalo như thế này. Cái tài khoản gửi đến đó là connection. Mã của tôi là 088944. Tôi sẽ sao chép mã này. Sau đó tôi sẽ quay trở lại cái phần mở tài khoản và tôi nhập cái mã đó vào đây. Đó, như vậy là tôi đã xác minh được số điện thoại rồi đấy ạ. Ở đây thì sàn nó hỏi rằng tôi có sử dụng cái Face ID hoặc là vân tay đã cài đặt trên điện thoại của tôi phục vụ cho cái việc xác minh hay không. Thì tôi có thể bấm chọn vào kích hoạt ngay hoặc là ẩn cái phần này đi cũng được. Đó, thì ở đây tôi sẽ bấm chọn vào cái dấu X ở phía trên để tắt cái phần này đi nhé. Tôi chưa muốn kích hoạt những cái nội dung này. Đó, thì tiếp tục quá trình xác minh, tôi bấm chọn vào hoàn thành ngay. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thêm thông tin hồ sơ. Cái phần tên này thì các bạn điền giúp tôi tên của các bạn vào. Phần họ thì các bạn sẽ điền họ và tên lót. Lưu ý là những cái mục này thì các bạn sẽ điền tiếng Việt không dấu. Cái thao tác này nó cũng là một cái điều chú ý quan trọng đấy ạ. Nhấn mạnh lại là các bạn sẽ điền tiếng Việt không dấu ở cái mục tên cũng như là họ này. Rồi sau đó thì tôi sẽ nhập thông tin ngày tháng năm sinh của tôi vào. Về quốc gia nơi sinh thì tôi sẽ chọn đến là Việt Nam này. Bạn chọn giúp tôi giới tính của các bạn vào. Địa chỉ cư trú của bạn thì cái phần này các bạn sẽ điền chính xác cái thông tin địa chỉ cư trú tương ứng với cái thông tin địa chỉ cư trú trên cái giấy tờ mà các bạn sẽ dùng để xác minh địa chỉ. Chẳng hạn trên giấy tờ các bạn sử dụng xác minh địa chỉ nó ghi xã, huyện, tỉnh thì cái mục này các bạn cũng sẽ ghi ở đây là xã, huyện, tỉnh. Phần này cũng sẽ là điền không dấu. Điền thông tin về địa chỉ cư trú xong, các bạn bấm chọn vào tiếp tục. Tiếp theo đây các bạn trả lời một số câu hỏi khảo sát của sàn. Cái này thì nó mang tính chất khảo sát cho nên là các bạn trả lời như nào cũng được nhé. Đó, thì trả lời những câu hỏi khảo sát xong thì các bạn sẽ đến cái mục phía cuối này. Các bạn bấm tích chọn giúp tôi vào những cái ô ở phía bên trái này. Đấy. Sau khi các bạn bấm tích chọn vào 3 cái ô rồi thì nó sẽ hiện sáng cái chữ gửi lên. Các bạn bấm chọn vào cái chữ gửi đó. Như vậy là chúng ta đã thêm chi tiết hồ sơ rồi. Tiếp theo các bạn bấm chọn vào xác minh danh tính ngay. Mục xác minh danh tính này thì trước tiên chúng ta sẽ kiểm tra lại thông tin họ tên của chúng ta, xem là trước đó chúng ta đã điền đúng chưa. Ở đây thì thông tin của tôi đã đúng rồi cho nên là tôi sẽ bấm chọn vào tải giấy tờ lên này. Rồi nó hiện cái thỏa thuận sử dụng dữ liệu như thế này thì tôi sẽ bấm chọn tích vào đây. Tích chọn vào đây có nghĩa là chúng ta đã đồng ý với những cái thỏa thuận về sử dụng dữ liệu mà sàn nó đưa ra. Tiếp theo chúng ta sẽ bấm chọn vào gửi giấy tờ. Cái mục xác minh danh tính này thì các bạn có thể sử dụng hộ chiếu, bằng lái xe, chứng minh nhân dân hoặc là giấy phép cư trú. Ở đây thì các bạn có thể sử dụng một cái loại giấy tờ thuận tiện nhất mà ai cũng có, đó là chứng minh nhân dân, tức là căn cước công dân đấy ạ. Thế các bạn chọn giúp tôi vào đó nhé. Với việc là chọn đến cái chứng minh nhân dân ấy thì các bạn sẽ cần phải tải lên cả ảnh mặt trước và mặt sau của chứng minh nhân dân. Về chứng minh nhân dân để nó được chấp nhận ấy thì các bạn sẽ cần phải chụp ảnh chứng minh nhân dân của các bạn sao cho thông tin trên ảnh nó phải rõ nét, có thể đọc được thông tin một cách chi tiết, chất lượng ảnh cao, nhìn rõ được 4 góc của cái giấy tờ. Nó giống như cái mục phía bên trái đấy ạ. Thế còn nếu như mà các bạn chụp mất góc như phần phía bên phải đây hoặc là thông tin trên ảnh bị mờ thì nó sẽ không được chấp nhận đâu ạ. Đây sẽ là một cái phần quan trọng. Nếu như mà các bạn tải lên một cái ảnh nó thỏa mãn yêu cầu mà sàn đưa ra ấy, thì AI của sàn Xnet sẽ duyệt tự động tài khoản của bạn rất là nhanh chóng. Chỉ trong vòng một vài phút là tài khoản của bạn đã được duyệt rồi. Trước đó các bạn đã chụp ảnh lên điện thoại rồi thì các bạn sẽ sử dụng nó luôn. Thế còn nếu không, đến cái bước này các bạn mới tiến hành thao tác chụp ảnh cũng được. Trong trường hợp của tôi thì tôi đã chụp ảnh lên trên điện thoại rồi cho nên là tôi sẽ dùng luôn. Tôi sẽ bấm chọn vào tải lên mặt trước tài liệu của bạn. Sau đó tôi chọn đến thư viện ảnh. Đấy, trường hợp mà các bạn chưa chụp ảnh thì các bạn sẽ chọn đến chụp ảnh nhé. Tôi tìm đến thư viện ảnh này. Sau đó thì tôi sẽ tìm đến cái ảnh mặt trước căn cước công dân của tôi. Rồi tôi bấm chọn vào xong. Tiếp theo tôi bấm chọn vào tải lên mặt sau tài liệu của bạn. Tôi chọn đến thư viện ảnh. Tôi chọn đến ảnh mặt sau căn cước công dân của tôi. Tôi bấm vào xong. Rồi sau đó thì tôi sẽ bấm chọn vào cái nút gửi giấy tờ. Đó, như vậy là sàn thông báo rằng giấy tờ của bạn đang được xác minh. Đây ạ, các bạn có thể thấy rất là nhanh. Sàn thông báo hoàn tất như thế này có nghĩa là giấy tờ của tôi đã được xác minh rồi. Chúng ta có thể bấm chọn vào nạp tiền ngay và nạp tiền vào trong tài khoản, tiến hành giao dịch được rồi đi ạ. Nếu chưa muốn nạp tiền ngay thì các bạn bấm chọn vào cái dấu X này. Để xem cụ thể thông tin của hồ sơ thì các bạn bấm vào cái phần 3 gạch ngang ở phía trên bên trái này. Các bạn kéo xuống phía dưới và chọn vào mục hồ sơ. Đó, thì vào đây các bạn sẽ thấy được cái trạng thái của tài khoản. Với tài khoản của tôi thì nó ghi ở đây là đã xác minh ạ. Hoàn thành 3 trên 3 bước. Thông tin cá nhân đã xác minh danh tính đã xác minh. Và kéo xuống dưới thì cái mục xác minh địa chỉ cư trú thì nó cũng ghi là đã xác minh rồi. Như vậy là chỉ bằng việc chúng ta đưa lên cái thông tin căn cước công dân của chúng ta là chúng ta đã có thể xác minh được thông tin tài khoản. Và với cái việc xác minh như thế này thì cái hạn mức tiền nạp của các bạn sẽ là 80.000 đô
ở một con số rất là lớn rồi, đúng không ạ? Thoải mái để cho chúng ta có thể giao dịch. Đó thì các bạn có thể thấy rất là đơn giản thôi. Với một số những cái thao tác cơ bản như thế này, chúng ta đã xác minh tài khoản một cách đầy đủ rồi. Và sau này khi các bạn đã nạp tiền vào rồi, giao dịch ở trên đó có lãi, các bạn rút tiền về. Thì cái quá trình rút tiền về, các bạn lưu ý thêm một chút nữa, đó là chúng ta sẽ chỉ có thể rút tiền về cái tài khoản của chúng ta mà thôi. Tức là chủ của tài khoản ngân hàng chính là chủ của tài khoản ở trên sàn Exnet. Nếu như các bạn rút tiền về một cái bên thứ ba ấy, thì sàn nó sẽ không chấp nhận đâu ạ. Bởi vì nó sẽ phải tuân theo quy định về chống rửa tiền. Nếu như các bạn rút tiền về bên thứ ba thì cái lệnh rút tiền đó sẽ không được duyệt và có thể là tài khoản của bạn sẽ bị cấm rút tiền. Cần phải thông qua một số quá trình xác minh thì các bạn mới có thể thao tác lại bình thường được. Vâng, như vậy trên đây thì tôi đã hướng dẫn xong cho các bạn các cái thao tác để các bạn có thể đăng ký tài khoản ở trên sàn Exnet một cách nhanh chóng và chính xác, đảm bảo có thể thuận lợi cho cái việc rút tiền sau này. Có những cái lưu ý trong quá trình đăng ký thì tôi đã tóm gọn lại ở trên màn hình, các bạn có thể theo dõi. Thứ nhất đó là các bạn cần phải sử dụng một cái địa chỉ email mới mà trước đó chưa từng dùng để đăng ký tài khoản ở trên sàn Exnet. Thứ hai là cần phải dùng một cái số điện thoại chính chủ. Thứ ba là phải đặt mật khẩu thỏa mãn yêu cầu của sàn. Thứ bốn là điền các thông tin cá nhân cần phải chính xác. Điền tiếng Việt không dấu đối với họ tên, địa chỉ của bạn. Thứ năm đó là ảnh chụp giấy tờ xác minh cần phải đảm bảo rõ ràng thông tin. Và thứ sáu đó là nên sử dụng điện thoại để chủ động chụp ảnh cũng như là lấy thông tin. Ngoài những cái lưu ý này ấy, thì sau này khi mà các bạn thực hiện cái thao tác rút tiền ấy, thì các bạn cũng cần phải lưu ý thêm, đó là các bạn cần phải rút tiền về một cái tài khoản ngân hàng mà ở đó thông tin của chủ tài khoản ngân hàng chính là thông tin của chủ tài khoản ở trên sàn Exnet. Và trên đây cũng là toàn bộ những thông tin trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình đăng ký cũng như là giao dịch ở trên sàn Exnet, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Đừng quên đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.